Xin chào cả nhà, hôm nay bếp nhà Chip sẽ hướng dẫn cả nhà cách làm món bánh bột báng thơm ngon đơn giản. Để làm món này chúng ta cần chuẩn bị những nguyên liệu sau: 30g dưa sợi, 40g đường cát trắng, 60g bột năng, 150g bột báng, 120g đậu xanh đã tách vỏ và ngâm qua đêm, 300ml nước lá dứa, nước khoa đậu biếc 300ml và cuối cùng là 300ml nước lọc. Bước đầu tiên mình sẽ chia bột báng ra làm 3, mỗi bát mình sẽ cho 50g bột báng. Đầu tiên sẽ là màu lá dứa, tiếp theo cho vào hoa đậu biếc 50g, phần nước lọc mình cũng cho vào đây 50g bột báng và chúng ta sẽ ngâm các phần bột báng này trong vòng 1 tiếng. Tiếp theo để nấu phần đậu xanh, cả nhà chuẩn bị 350ml nước và cho phần đậu xanh vào đây. Mình sẽ đun trên lửa vừa cho đến khi phần đậu xanh này chín mềm. Sau 10 phút thì phần đậu xanh của mình đã chín mềm rồi. Giờ mình sẽ mang cái phần đậu xanh này đi xay nhuyễn. Cả nhà cho hết phần nước và đậu xanh vào. Tiếp theo phần đậu xanh sau khi xay nhuyễn, mình sẽ xên trên lửa nhỏ. Sau đó mình sẽ cho hết vào 40g đường và trộn đều. Chúng ta cứ xên như thế này trên lửa nhỏ. Khi mà nó đã kết dính như thế này thì cả nhà cho cái phần dưa sợi chúng ta đã bao vào và trộn đều lên. Tiếp theo khi mà chúng ta xên đậu xanh và phần đậu xanh này nó không dính vào chảo nữa, tức là đậu xanh này đã đạt. Bây giờ mình sẽ tắt bếp. Đậu xanh cả nhà để nguội khoảng 3 phút, sau đó sẽ vo thành những viên nhỏ. Cả nhà lấy mỗi viên này khoảng 25g. Sau khi đã vo viên xong thì cả nhà nhớ là dùng màng bọc thực phẩm bọc lại để phần nhân không bị khô. Bột báng sau khi đã ngâm được 1 tiếng, bây giờ cả nhà vớt ra và để ráo nước. Hai màu còn lại chúng ta cũng vớt ra và để ráo nước. Tiếp theo mình sẽ làm với phần bột báng màu trắng trước. Cả nhà chuẩn bị 100ml nước đun sôi và cho phần bột báng vào. Chúng ta đảo đều và để phần bột báng này sôi trong khoảng là 1 phút. Sau 1 phút thì cả nhà tắt bếp đi và đậy nắp lại để trong khoảng 7 phút. Sau 7 phút thì cả nhà mở nắp ra và chúng ta bật bếp trở lại. Cả nhà nhớ là để trên lửa nhỏ và chúng ta cho vào đây 20g bột năng. Cho vào từ từ và sau đó chúng ta trộn đều. Sau khi đã trộn đều xong thì cả nhà tắt bếp và cho cái phần bột báng này ra ngoài và để nguội. Mình sẽ làm tương tự như vậy cho hai màu còn lại. Sau 1 phút sôi thì chúng ta cũng tắt bếp và đậy vung lại. Cuối cùng phần màu lá dứa. Bây giờ sẽ là bước cho cái phần nhân bánh vào. Cả nhà lấy một ít phần vỏ bánh, vỏ bột báng này. Chúng ta đắp vào cái màng bọc thực phẩm để cho cái phần bánh này nó không bị dính. Sau đó chúng ta dàn đều ra. Sau đó cả nhà đặt cái phần nhân vào ở giữa. Và chúng ta gói cái phần góc lại, 4 góc lại.
Và cả nhà làm tương tự như vậy cho những chiếc bánh còn lại. Cả nhà chuẩn bị một cái nồi hấp và cho vào đây 20g lá dứa. Sau đó đắp những cái giấy nến lên. Tiếp theo chúng ta đặt bánh vào. Cả nhà chuẩn bị một cái khăn phủ lên cái phần vung. Chúng ta đậy nắp lại. Mình sẽ hấp bánh trong khoảng là 10 đến 15 phút đến khi phần bánh này trong là được. Và chúng ta sẽ hấp trên lửa vừa. Bánh của mình sau khi hấp 12 phút mình sẽ thử xem bánh đã chín chưa. Phần một bảng là chúng ta đã trống lại như thế này rồi, chứng tỏ là bánh đã chín. Bây giờ mình sẽ tắt bếp và cho bánh ra ngoài. Vậy là bếp nhà Chip đã hoàn thành xong món bánh bột bảng rồi. Bây giờ bếp nhà Chip xin mời cả nhà cùng thưởng thức. Mình sẽ cho lên đây một ít nước cốt dừa, thêm vào một ít đồng phàu rang. Nếu thích cả nhà có thể cho thêm một ít vừng. Cả nhà thấy món ăn này như thế nào? Hãy để lại góp ý ở bình luận để bếp nhà Chip hoàn thiện hơn. Cảm ơn cả nhà đã xem video của bếp nhà Chip. Nếu cả nhà cảm thấy hay thì hãy like và chia sẻ video và đừng quên nhấn đăng ký kênh để theo dõi video mới nhất của bếp nhà Chip. Hẹn gặp lại cả nhà trong những video tiếp theo.